đường đây cũng đang tâm đường lai triều, vì Minh Dương báo sai xuống đời ca diêu, vì ca diêu cũng yêu Nam Kỳ ai tầm, vì con đóng vai một nàng nàng thơ ở nơi dương trần con cầm tỳ bà vào đây đàn không dây phim mà không điếm không đo không cân. Con quyết tâm đi tầm tầm người người xưa giáng lại màu cờ, biết bao niên rồi đợi chờ người xưa hài tiền lai đau, nhìn con tháo thế nam đồng thương, con xin mẫu nương thương thương tình, trần này trần sinh cõi mê quên đường về, vì bởi cõi mê nên tay tê tâm địa, nay ai về có nhớ mẹ địa thiên liên nào đặng hữu duyên, có mẹ nhất trên đời, mẹ mẹ ơi con thương mẹ lắm, mà con chưa phải nàng tâm ngoan hiền, biết phải làm sao đây, con ác ngất ngây trong gió cùng mây chờ đợi tử hoàng, ai hỡi nam bang trời xanh một cặp, đi xuống Nam Kỳ để diều dắt để cùng huynh, giờ nơi đây con có một tâm tình thương lấy nhân sinh không nào rẻ rung, mà sai đúng ai nào phân biệt để làm chi, giang lại đứng từ mẫu nghi mẹ giang lai độ thế quyền di tam tòa, mà con đây chỉ hát đưa đò, mẹ đã sai đi con làm cô đào hát vào, mà con chưa lão cơ quyền giờ biết phải làm sao, thôi thì con trao giọng Bắc Hòa Nam con ác đạo Bồ Đề, mẹ ơi thôn quê mẹ đến cận kề, trẻ phải lại chân dời sang Nam Địa, mà Nam Quốc Sơn Hà giờ chúa ở nơi đó, con tầm con khâu không mặc sòng nâu, sao tầm đặng được người cầu xin trên Di Lặc giáng hạ đô đời, phải làm sao con tầm trong mật pháp, mà con đem lời vàng con đáp tặng thế gian, đò này đò ngang chờ đợi an giang bay núi kiếm tầm, con nguyện quyền thâm đạo pháp gieo mầm, mẹ hỡi con đây trần sanh lâm hạ, mà mẹ là đức cả tiên đài giáng địa thiên lai, một buổi chiều nay mưa lất phất rơi, mưa lạnh cả chân trời, mẹ hỡi mưa rơi như dòng lệ mẹ tuôn dòng, mẹ có thương không con trần hồng đau khổ quá, mà mẹ phải làm gì
để cứu lấy đàn con yêu. Giờ thương mẹ biết bao nhiêu, từ cõi Tây Diêu giáng địa lâm phàm. Mẹ đổ con thơ mẹ xuống tòa đàm, con cũng khổ gan tầm thương trong mạc hà. Mà mẹ là đức cả Tây Đài, nơi tiên cảnh diêu Tây. Mẹ mẹ ơi về lại nơi đây, đạo pháp vẹn vĩnh, đạo không có chống kình. Đạo là có đức tin, có tâm linh, quyền sinh mẹ độ. Tu giác ngộ đăng trình, rồi thương lộ hồi cung di. Đạo luôn từ bi mực thước đo lường, đạo giữ giữa tương ai dám xem thường. Đạo rõ quyền thâm đạo tầm trong cơ pháp. Đạo là đối đáp nhân lành, không rẻ rung một ai đó. Con thì làm dâu vô tu bi, đời tam mạc hạ chu kỳ. Con hát điên đi xin mẹ diêu trì, mẹ đổ con đi một nàng thơ hát dạo. Giờ con nửa đạo nửa đời, hát dạo tặng chiều mưa. Con cầu xin thưa mẹ hỡi, sớm trưa đưa đất đổ con khờ. Nay về Nam Bang quy ẩn bờ này, bên giác bờ mê đạo thầy đạo tơ. Nay gặp gỡ cô hiền mà cứ ngỡ trong mơ. Nay con có hồn thơ, chờ cô bài về đây hát đạo Bồ Đề. Vì xuống thế không mê cảnh khen chê nhục mà đạo Bồ Đề. Người vốn tánh chân như luôn mỉm cười, thấy đời ôi thương quá. Mà đức cả cao dày, ai dám sánh này cô bảy tam năm. Giờ nơi đây cô cũng xuồng giống đưa đón khách trần hồng. Cô chia sẻ đây bằng tất cả tấm lòng từ. Cô bảy cô ơi, con cầu cô hiền thương thế tục, giống như cốt nhục thâm tình và thương hết cả nhân sinh. Mùa gì đập ở đi giang hạ mẹ đi xuống trần, thế gian con hát phong thần. Kỳ tam mạc hạ lần lần diễn, bây giờ chưa biết chúa tôi. Trùng quan hiệp mặt ối thôi bao người, đạo tu ai biết vậy khờ. Tu tâm dưỡng tánh mới đẹp lời ý hoa. Ý này là ý thẩm thoa, ý trong con mẹ bài cá buổi chiều. Thương yêu chăm chút mọi điều, từng câu nhã ngọc ít nhiều văn chương. Đạo này ai dám xem thường, dưa tương bền chặt tầm nương đuốc màu. Cô bảy ơi con cũng giá câu, thương lắm lắm đò ngang với bầu. Bầu ơi bầu có thấu tình tôi bên chầu. Bầu với mình đâu khác chi mô.
bầu ơi bầu điểm bầu tu, còn tôi điểm cơ đồ giảng sanh. Đạo này chờ Đức Minh Hoàng, người đi xuống thế cứu hàng trăm quan, cứu an ba tánh muôn ngàn. Xưa kia cũng có Phật Hoàng Trần Nhân Tông, Chúa Hoàng làm Phật cứu lấy non sông, Chúa Hoàng cứu lấy Đại Đồng Nam Bang. Tình tôi gửi thế Nam Đàn, chờ ngài Di Lặc cứu toàn nhân sinh. Đạo này có đặng đức tin, ngài ơi chuyện thế pháp minh hiện đời. Di Lặc hạ thế ai ơi, mạng ba xuất chúng tuyệt vời ai hay. Đông Tây Nam Bắc hiệp rầy, có ngày Di Lặc xuống đây độ đời. Thương dân thương hết dây thời, hạ sang bãi núi trần đời ai ôi. Đạo này có Chúa có tôi, có thầy có tớ khúc nôi có tàn. Đạo này có Đức Ngọc Hoàng, có bà Diêu Mẫu Tây Đàn Giang Lai. Đạo này có Phật Như Lai, đạo khai chân pháp quyền linh tại đời. Đạo này nơi thế tuyệt vời, đạo thương tất cả con trời nữ nam. Đạo này cũng khó cùng khám, đạo này của Phật Già Lam xuống miền. Đạo này có Phật Thanh Thiên Tam Tòa Phổ Độ Kỳ Niên Diệt Đàn. Đạo này có đó trăm quan, cũng là hộ pháp kỳ tam mai tường. Đạo này con mẹ tình thương, đạo này đất Phật thanh lương tự đời an giang. Ai rõ con trời bổn sư Phật định, ai dời gót chân liên hoa đua nở hồng trần. Thủy đài sơn núi cũng gần kề bên, Quan Âm mẹ cùng xuống lên, mượn thân đổi chuyện xác thân phàm trần. Mẹ đây người kia người nhân, mẹ về mà mượn xác hồn thần đau lai. Mẹ ơi linh điện mẹ khai, còn con nhỏ dài dám đâu sai lời. Mẹ ơi góc biển chân trời, mẹ đi xuống thế dậy thời ai hay. Mẹ về mẹ hát nơi đây, cơ thuyên chuyển qua đó này Quan Âm. Mẹ ơi linh điện âm thầm phụ che nơi thế không lầm không sai. Đạo là có Phật Như Lai, khi xưa Đế Thích xuống hoài trần gian, đổi thân chuyển kiếp cơ màng, đổi giai đóng tạm cơ quan diệt đàn. Thích Ca xưa Ấn Độ ngàn, sang qua Nam Việt đóng tràng Minh Dương.
sĩ Đạt Ba, ai nhớ ai thương. Ấn Độ trước hơn 2000 năm là chắc người đây cũng đang vui vẻ. Đô Trần Hồng dạy trẻ từng câu, sĩ Đạt Ta cũng giá cũng không. Người đắc đạo Thích Ca theo dấu, gót sen này để kia ai thông. Bước chân hồng qua nở sen thơm, bảy bước chân bảy đó sen vàng, qua thơm ngát tràn phan bửu cay. Đạo Thích Ca ai nào dám sai, tại bởi vì mình trai gái chẳng hiệp chung. Đạo Thích Ca đạo pháp viên dung, ấn ngàn xa cũng có bóng tùng. Nay quy tụ mát cùng là kết, đạo này thương, đạo này thương hết. Đâu phân chia rẽ rung một ai, đạo Như Lai ánh sáng hoài hoài. Trong pháp bảo chờ ngày hiện đến, đạo này đâu bao giờ tồi tệ, bởi mình làm mặc kệ chuyện sai. Đạo thiền khai chân lý miệt mài, tại làm trái sao khai đạo đức. Đạo này luôn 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 một mực, đạo không bao giờ giành giật với ai đâu. Không mặc sòng nâu mà chỉ mặc áo dài, hai áo Phật đài trắng trắng tiên thanh. Còn mẹ ơi con trẻ tất lòng thành, đạo không danh không phận chẳng ai cần. Đạo nghĩa đạo nhân làm dân Phật quốc, đạo là các linh hồn để bảo tồn lễ tư lễ dân. Đạo này tăng dân thánh đức cầm cân minh chúa phục hồi, đạo đâu bao giờ nhàn rồi. Mà đạo học hỏi thêm nhiều, để đặng cầu kiều bắc qua. Đạo đồ đạo đa, đạo là tâm đa để thuân bao giờ. Đạo đề nam tha nghiêu thuân ai chờ. Đất láng đồng linh bao giờ quy tụ, bà con nhiệm vụ đò chiều. Chưa đầy đủ quyền pháp cơ thiên, đạo Phật cần chuyên. Đâu có tình riêng mà bảo mạng cho dân tình. Đạo từ bi thương lấy trần tình, đạo phải bao dung từ cung càng cung cân. Càng khám khôn đòi chân cắn cung ly, đạo là từ bi đạo có quyền di mật ẩn ai khai tường. Đạo có tình thương không thể đo lường, đạo chẳng vô trương tầm nương biến thể. Đạo đâu ngồi chiếm trễ ngai vàng, bà hưởng vinh lợi giàu sang. Đạo là mở mang trí tuệ tuyệt vời, đạo thương yêu không tranh chấp một lời.
đạo phải thương yêu tình, yêu đại chúng. Đạo là Bồ Đề, dù đúng hay sai, bài giải khúc nay tình đẹp khúc trong màn chiều. Đạo thương yêu lời nói mi miều, đạo có tình thâm trong đây màn mạc hà. Đạo luôn hòa đồng và mãi mãi một lòng yêu thương. Nam mô Bửu Sơn Kiện Phật, Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam mô A Di Đà Phật.